9 in the morning and Cassie is still in bed. Most schools have already started for the day, but Cassie's school now starts later, much later. It runs from 1:30 in the afternoon till 7 in the evening. 9 giờ sáng và Cassie vẫn còn trên giường. Hầu hết các trường học đã bắt đầu ngày mới, nhưng giờ học của Cassie bắt đầu muộn hơn nhiều. Nó bắt đầu từ 1:30 chiều đến 7 giờ tối. Morning, Mom. Waking up later and getting more sleep has had a dramatic impact on life at home. Thức dậy muộn hơn và ngủ nhiều hơn đã có tác động mạnh mẽ đến cuộc sống ở nhà. I used to get really annoyed when my mom trying to wake me up. I'm sorry. But now she doesn't really have to. I can just do it on my own. Tôi đã từng rất khó chịu khi mẹ tôi đang cố gắng đánh thức tôi dậy. Tôi xin lỗi nhưng bây giờ cô ấy thật sự không cần phải làm như vậy. I don't see her, looking tired. And, even if you order to feel tired and you're likely, stop it to someone, but she's much. Tôi chỉ có thể làm điều đó một mình. Tôi thấy cô ấy mệt mỏi, ngay cả khi cô ấy vẫn... bạn biết đấy, có thể hãy dừng nó lại vào mùa hè để cô ấy có thể tốt hơn. They've changed the start time at Cassie's school not because they think their sixth formers are lazy. The decision's based on more than 20 years of research into the teenage body clock. Họ đã thay đổi thời gian bắt đầu ở trường Cassie. Không phải vì họ nghĩ những người họ lười biếng. Các quyết định này dựa trên hơn 20 năm nghiên cứu về đồng hồ cơ thể của tuổi teen. Odds really are stacked against them because they are overriding nature by getting up, quote, early in the morning in order to be on time for school. Những con bài thực sự đang chống lại họ bởi vì họ đang lấn át bản chất bằng cách cố gắng dậy vào sáng sớm để đến trường đúng giờ. Overriding nature, what is the science here? We asked the students to explain it. Bản chất vượt trội khoa học ở đây là gì? Chúng tôi yêu cầu học sinh giải thích nó. Our body clock is located in the brain, in the hypothalamus, and specifically in the suprachiasmatic nuclei. These cells are responsible for all our 24-hour timing systems in the human body. Đồng hồ cơ thể của chúng ta nằm trong não, ở vùng dưới đồi và đặc biệt ở những hạt nhân siêu lôi cuốn. Những tế bào này chịu trách nhiệm cho tất cả 24 giờ của chúng ta, hệ thống thời gian trong cơ thể con người. In adolescence, as the brain continues to grow and develop, the body clock shifts to 2 to 3 hours later. Ở tuổi thiếu niên, khi bộ não tiếp tục tăng trưởng và phát triển, đồng hồ cơ thể chuyển sang 2 đến 3 giờ sau. A 7 o'clock start time for a teenager is equivalent to a 4:30 wake up time for an adult. Thời gian bắt đầu lúc 7 giờ đối với một thiếu niên tương đương với thời gian thức dậy lúc 4:30 của người lớn. I definitely think I'm less of a classic teenager. In the mornings, I've been a lot more cooperative and a lot nicer, and I'll often be helping out, and I'll actually be doing chores out of a want rather than a requirement. Tôi chắc chắn nghĩ mình không còn là một thiếu niên cổ điển nữa. Vào buổi sáng tôi đã hợp tác hơn và tử tế hơn nhiều. Tôi sẽ thường xuyên giúp đỡ và tôi sẽ làm việc nhà vì tôi muốn hơn là một yêu cầu trong thời khóa biểu ở trường cũ. In my old school timetable, I felt kind of grumpy in the morning, but then it would wear out. But now it's just, I'm feeling good all around because I got good sleep and good quality of sleep. I find it Tôi cảm thấy hơi gắt gỏng vào buổi sáng, nhưng rồi tôi sẽ kiệt sức. Bây giờ nó chỉ là tôi cảm thấy mọi thứ xung quanh đều ổn vì tôi có giấc ngủ ngon và chất lượng ngủ tốt hơn. easier to concentrate in lessons, whereas before I'd sometimes be falling asleep over the first 3 hours of the morning. Here it's so much more easy to concentrate and just to focus on the work that I have to do. Tôi thấy dễ tập trung hơn trong bài học. Trong khi trước đây đôi khi tôi có thể ngủ quên trong 3 giờ đầu tiên của buổi sáng. Ở đây dễ tập trung hơn nhiều và chỉ để tập trung vào công việc tôi phải làm. On a day-to-day basis, they're dealing with a whole range of issues, sometimes mental health issues. I would argue there's a public health issue, really, in terms of a nation of teenagers, particularly older teenagers, that are going to school chronically sleep deprived. Trường học hàng ngày đang phải giải quyết một loạt vấn đề.
Đôi khi có vấn đề về sức khỏe tâm thần. Tôi cho rằng thực sự có một vấn đề sức khỏe cộng đồng. Xét trên thanh thiếu niên, đặc biệt là thanh thiếu niên lớn tuổi đang đi học thường xuyên bị thiếu ngủ. It's too early to say if the changes here will mean students do better in their exams, but it's hoped a wider study by Oxford University will help other schools to decide whether to change their timetable. Graham Satchell, BBC News. Còn quá sớm để nói liệu những thay đổi ở đây có nghĩa là học sinh làm bài thi tốt hơn. Nhưng người ta hy vọng một nghiên cứu rộng hơn của Đại học Oxford sẽ giúp các trường khác quyết định có nên thay đổi thời gian biểu của họ hay không. Nguồn từ tin tức BBC.